Chào các bạn. Hôm nay cuối tuần, các tòa nhà văn phòng đều nghỉ và tôi vừa đột nhập thành công vào một cái văn phòng của một công ty chế biến các cái sản phẩm từ nông sản. Theo tôi đã điều tra từ trước thì chủ của cái công ty này là các bác nông dân thôi, nhưng mà họ có một cái bộ sưu tập tranh toàn tranh xịn. Ở đây tôi thấy một cái bức tranh nặng ký về cả nghĩa đen nghĩa bóng, tác phẩm của họa sĩ Trương Bé. Chúng ta hãy tìm hiểu xem nào nhé. Họa sĩ Trương Bé sinh năm 1942 tại Quảng Trị. Ông từng giữ chức hiệu trưởng Trường Đại học Nghệ thuật Đại học Huế giai đoạn 1996 đến 2000. Ông được biết đến nhiều qua những tác phẩm sơn mài trừu tượng khổ lớn hoặc rất lớn. Ông quan tâm đến không gian, thời gian và liên hệ hai đại lượng này với tranh trừu tượng. Thời gian là năng lượng, tình yêu là năng lượng tràn ngập trong vũ trụ, trong thế giới mà chúng ta đang sống. Không gian là trời, không gian là lớn, trời là đạo, mà đạo là đại lượng thì làm sao có thể giải thích được. Vì thế tranh trừu tượng cũng không thể lý giải được. Cứ để mỗi người xem tranh thoải mái suy tưởng và có cách cảm nhận riêng ở từng góc độ khác nhau. Rồi, cảm ơn bạn MC nhé. Những cái thông tin đấy thì khán giả có thể tự tra cứu trên Google sau. Quay trở lại với cái bức tranh này vì đó là nhiệm vụ chính của ngày hôm nay. Thì đánh giá sơ bộ đối tượng. Đây là một bức tranh có khổ 1m x 1m22, tức là khổ không hề nhỏ so với sơn mài nói chung, nhưng lại là khổ rất nhỏ so với sơn mài của cố họa sĩ Trương Bé nói riêng. Thì từ nãy giờ có bạn thắc mắc là sơn mài là gì đúng không? Chúng ta hãy cùng nhau hỏi qua anh bạn của tôi nhé. Sơn mài là gì á? Sơn mài là chất liệu truyền thống của Việt Nam và như mọi cái chất liệu khác thì nó cũng gồm hai thành phần chính là màu và chất kết dính. Chất kết dính của sơn mài là nhựa từ cây sơn, trồng chủ yếu ở trên vùng Phú Thọ của miền Bắc của nước ta. Cái phần thứ hai là phần bột màu, pigment. Thì ở đây không phải là những cái bột màu rẻ tiền đâu, mà là những cái khoáng chất lấy từ đất đá. Tông màu của sơn mài truyền thống Việt Nam chủ yếu là tông màu ấm như nâu, đất, đỏ, vàng, cam. Đây là một tác phẩm dở dang của tôi thôi, không phải của bác Trương Bé đâu. Tôi đã làm cái này cũng lâu rồi. Như các bạn thấy ở trên này á, trên cái bề mặt vóc thì tôi vẽ những cái nét đầu tiên của một cái tranh chân dung. Và những cái nét đầu tiên này ấy, nó có một cái độ dày nhất định. Sau cái lớp này tôi sẽ phủ các lớp màu khác lên toàn bộ, thậm chí là đè lên cả phần nét này luôn. Và nó tạo nên những cái lớp chồng lên nhau giống như là núi đồi trầm tích ấy. Và có một cái phần quan trọng của sơn mài là phần mài. Cái công đoạn mài thì chúng ta dùng đá mài, dùng giấy giáp để mà tạo cái mặt phẳng trở lại cho các cái lớp lam đấy. Và chính vì trong cái quá trình tạo mặt phẳng đấy, chúng ta tạo nên những cái lát cắt. Và cái lớp nào mà dày thì nó sẽ hiển hiện lên, cái lớp nào mà ở dưới thì nó lại lắng đi ở sau cái lớp khác. Cảm ơn anh bạn đẹp trai nhé. Tôi hiểu rằng là những cái thông tin mà anh vừa cung cấp cũng rất là cơ bản về sơn mài thôi. Nói về sơn mài thì chúng ta cần một cái thời lượng khác. Quay trở lại với tác phẩm này, tôi thấy rằng là đây không phải là một tác phẩm sơn mài có bề mặt phẳng như chúng ta thường thấy. Cố họa sĩ Trương Bé thì đắp rất nhiều các cái vật liệu khác lên cái phía nền phía dưới trước khi mà quét các cái lớp màu. Chẳng hạn như tôi thấy ở đây là có vải bao bố này, chiếu này, các cái sợi dây đay này và trứng bạc, vàng xen lẫn với các cái lớp sơn then, sơn cánh gián. Họa sĩ Trương Bé tạo nên cái bề mặt gồ ghề để sau đó các cái lớp lang có cơ hội hòa quyện với nhau kỹ hơn. Như những cái khu vực này, hoặc là các bạn nhìn kỹ trong khu vực có trứng này thì cái trứng úp nó tạo hiệu quả khác và trứng ngửa nó tạo hiệu quả khác. Trứng ngửa có cái độ cong của nó, khi mà mài thì những cái phần màu đọng lại ở phần trong lõm ấy, nó tạo nên những cái hình khuyên tròn rất là đẹp. Những cái sự khác biệt về độ dày mỏng của bề mặt, những cái lòng sông thì sâu thẳm, những đường dây chỉ này được đắp nổi thép vàng và những cái bề mặt khác cũng nổi lên do được đắp những cái vật liệu ở dưới, tạo nên cái mối tương quan hòa quyện giữa nông sâu, giữa những cái đường chạy, và nó tạo cho tôi những cái suy nghĩ về vũ trụ, về nhân sinh quan. Thế nhưng mà như cô MC lúc nãy nói gì nhỉ? Tiếc là mình lại mời cô ấy đi quá sớm. Vì thế tranh trừu tượng cũng không thể lý giải được. Cứ để mỗi người xem tranh thoải mái suy tưởng
và có cách cảm nhận riêng. Rồi, cảm ơn em. khác nhau. Thế trích lời cố họa sĩ Trương Bé thì chúng ta hiểu rằng tranh trừu tượng không phải là để vẽ ra một cái hình hài gì cả, mà tạo cho người xem cái cơ hội để mà suy tưởng, rồi là cảm nhận chính cái phần suy tưởng đó của mình. Thế còn một điều mà tôi thắc mắc của ngày hôm nay là tại sao một cái bức tranh quý giá như này lại để hớ hênh ở đây này? Thôi nhá, cảm ơn nhá. Nhớ like và subscribe. Từ vựng của hôm nay: sơn then. Sơn then dùng để vẽ sơn mài, thực chất cũng có thành phần giống sơn cánh gián. Thành phần này bao gồm sơn sống là nhựa cây sơn Phú Thọ pha với nhựa thông. Thay vì khuấy trộn trong thùng gỗ để có màu nâu trong suốt như cánh gián, sơn then được khuấy trộn bằng que sắt trên một chiếc chảo sắt. Khuấy khoảng 3 đến 4 ngày, sơn tác động kết hợp với các phân tử sắt nên sẽ có màu đen bóng sâu thẳm, hiếm có chất liệu nào bì kịt.